Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 106, sau khi Diệp Phàm tẩn cho tên thiên tài của Diêu Quang Thánh Địa một trận, anh ấy cùng mọi người bất ngờ phát hiện ra ngũ sắc tế đàn. Nhìn nó, vẻ mặt của mọi người vô cùng kinh ngạc. Giờ khắc đó, Diệp Phàm cùng Bang Bác là người vui nhất. Bọn họ đều hiểu chỉ có ngũ sắc tế đàn này mới có thể đưa mình trở về nhà. Đáng tiếc, tế đàn này đã trải qua thời gian quá lâu, nó không thể sử dụng được nữa. Hít một hơi thật sâu, Diệp Phàm nhìn Hắc Hoàng hỏi: "Ngươi có thể chữa trị ngũ sắc tế đàn hay không?" "Trừ khi đại đế sống lại, bằng không thì không cách nào chữa trị được, ta không nhìn rõ được loại văn lạc này." Nghe vậy, Diệp Phàm cùng Bang Bác chỉ biết thở dài mà thôi, nhìn kỹ nơi này một lượt, thế nhưng cũng không có ai phát hiện ra điều gì. Ngắm nghía một hồi, cả nhóm quyết định rời khỏi đây và tiến về phía trước. Thế nhưng không lâu sau, chớp mắt mọi người lại hiện ra một khu vực vô cùng rộng lớn. Nhìn thấy chỗ này có đồ tốt, Hắc Hoàng không nói gì, nó liền cắp giò chạy nhanh về phía trước. Thấy thế, đám người Diệp Phàm cũng nhanh chóng bám theo, cả bọn mau tới vị trí trung tâm của khu vực rộng lớn này. Nhất thời, khi đến nơi, chớp mắt mọi người liền hiện lên ra một nhánh cây khô hình một con rồng uốn lượn, trên miệng nó đang ngậm một viên ngọc vàng nói. Đến đây, Hắc Hoàng nó mới nói cho mọi người biết, đây chính là Vạn Long Sào, còn thứ kia chính là một gốc thần dược. Và tất nhiên rồi, cái biệt đội này thấy thần dược thì sao có thể chê được chứ? Ngay lập tức, bốn người liền bàn bạc kế hoạch để lấy thứ kia ra. Sau một hồi, Diệp Phàm quyết định liều thử một phen xem có hái được thứ này hay không. Bởi vậy, trên tay anh ấy, cái đỉnh vàng óng liền xuất hiện. Lấy nó ra, thân hình Diệp Phàm chậm rãi tiến về phía trước. Ở đằng sau, đám người Hắc Hoàng cùng Đồ Phi cũng phải nín thở bóp cò. Sau một hồi, rốt cuộc, Diệp Phàm cũng tới nơi, cầm tiểu đỉnh trên tay, anh ấy liền thu lấy gốc thần dược kia vào bên trong. Thế nhưng, vào khoảnh khắc đó, khi tiểu đỉnh vừa chạm vào gốc thần dược, đột nhiên một luồng ánh vàng bất ngờ bạo phát. Ngay sau đó, một trận rung động ầm ầm vang lên, đất đá tung bay tứ tán. Và cũng vì rung động vừa xảy ra, một đám hung thú đông như quân nguyên rất nhanh đã từ đâu lao tới. Thấy vậy, Diệp Phàm cũng mau chóng thi triển pháp lực, bàn tay liên tục lóe sáng rồi chỉ vào gốc thần dược kia, hòng thu lấy nó. Còn Hắc Hoàng, nó thì không chậm trễ, đã liền cào chân ra mấy cái phủ văn, trận pháp sáng lên, chỉ đợi Diệp Phàm lấy xong là chuồn. Thế nhưng, thứ kia không dễ lấy như vậy, cũng vì thế, đám hung thú kia đã đuổi tới. Sau đó, nó liền lao về phía mọi người và bắt đầu công kích. Ngay lập tức, một cuộc chiến diễn ra, để tiểu đỉnh thu lấy thần dược, thân hình ảnh ấy cứ thế bay về phía trước, đập tan từng con hung thú. Chỉ trong nháy mắt, mỗi nơi Diệp Phàm bay qua, đám hung thú kia như cọng rơm yếu ớt bị Diệp Phàm bẻ gãy, thân hình cứ thế rơi xuống. Và sau một hồi chiến đấu, đám hung thú cũng bị đập tan. Sau đó, nhổ gốc thần dược kia đi, thân hình anh ấy liền đi vào trận pháp. Sau đó, khi luồng ánh sáng xanh lóe lên, mọi người cũng lập tức biến mất khỏi nơi đây. Không lâu sau, thân hình mọi người đã ra bên ngoài. Thế nhưng vừa mới bước ra, mọi người đã liền phát hiện có người đi tới. Nhìn kỹ lại, Đồ Phi liền nhận ra đây là tử phủ thánh nữ xinh đẹp tuyệt trần. Mang theo vẻ mặt đầy ham muốn, hắn cười nói: "Các huynh đệ, còn chờ gì nữa, hôm nay nhất định phải săn được thánh nữ tử phủ." Thế nhưng, nữ tử kia cũng không phải tầm thường, vừa gặp đám người Diệp Phàm, cô ta chỉ nói vài câu đã liền ra tay. Chỉ trong nháy mắt, chỉ thấy thân hình cô ta đã lơ lửng giữa không trung. Thấy vậy, Diệp Phàm trên tay liền xuất hiện tiểu đỉnh. Sau đó, tiểu đỉnh bay ra, hóa thành từng đạo kiếm ảnh, rồi lao thẳng về phía nữ nhân kia mà công kích. Đối diện với nó, tử phủ thánh nữ phóng ra một cuộn tranh. Tích tắc sau, cuộn tranh như giải lụa kia đã liền đập bay tiểu đỉnh, rồi bao quanh đám người Diệp Phàm. Nhất thời, cả đám liền bị đưa vào một cái huyễn cảnh. Ở bên trong đó, mọi người cũng phải giật mình kinh ngạc. Thế nhưng, chỉ dùng một chút tài mọn, bọn họ đã thoát được khỏi ảo cảnh. Thấy thế, tử phủ thánh nữ không chậm trễ, từ mi tâm của cô ấy, từng luồng ánh sáng không ngừng tỏa ra, rồi phóng về phía Diệp Phàm. Cứ như vậy, hai người giao chiến cực kỳ quyết liệt. Trong tay Diệp Phàm, cây kiếm vàng rực cũng liên tục vung lên rồi phá tan công kích. Đến khi toàn bộ tan vỡ, Diệp Phàm bây giờ mới phản công. Nhất thời, kiếm vàng trên tay vung lên, nó liền hóa thành một con rồng gầm rú bay ra. Đối diện với nó, tử phủ thánh nữ tức giận, quanh người nàng, từng luồng phù văn tỏa sáng tạo thành từng lớp màn chắn phòng ngự, đón đỡ kiếm ảnh khổng lồ cùng con rồng đang ập tới. Cứ thế, hai người giao chiến cực kỳ ác liệt. Bây giờ, Diệp Phàm đã chính thức chiến đấu toàn lực, hư ảnh vòng sáng sau lưng lần đầu tiên mở ra. Mang theo dáng vẻ lạnh lùng, Diệp Phàm liên tục công kích, khiến tử phủ thánh nữ xinh đẹp tuyệt trần kia chỉ biết chống đỡ mà thôi. Thế nhưng cô ta cũng rất mạnh, công kích của Diệp Phàm cứ mỗi lần lao tới thì đều bị phá tan. Và liệu rằng cuộc chiến này sẽ có kết cục như thế nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!